đó. Tôi luôn luôn, tôi không phải là một dạng đạo diễn ngồi trong bóng mát. Tôi thích hòa đồng cùng với diễn viên. Khi mà đưa ra mỗi cảnh gì đó, tôi luôn luôn. Không sao đâu mọi người, tại hôm qua đạo diễn ép quay ngâm nước rồi dầm mưa giải nắng hơi lâu, cho nên là hôm nay hơi choáng thôi, chứ thật sự những gì đạo diễn chia sẻ là hoàn toàn đúng nha, không có sai gì hết. Anh phỏng vấn tiếp đi, em ra em. Dạ giờ rồi, đó là một sự đá đểu rất nhẹ đó, đó thấy chưa? Em làm vậy không cần cách cơ.